Vừa nãy Soja còn bình thường, tự nhiên như đổi thành người khác vậy. Cô ta làm hỏng kính ở kho. Ông bố chồng tức lắm, bảo con trai lớn xử lý. Ông chỉ vào tấm kính hỏi Soja, kính có làm gì cô đâu, sao cô lại làm hỏng nó? Soja nói, kính đó cũ quá rồi, thay mới luôn cho tiện, đằng nào cũng phải thay. Soja lại chỉ đạo Nashima giặt thảm, nói chuyện thảm cô ta sẽ không giúp, bảo Nashima tự giặt. Con trai lớn tát cô ta một cái, nói mai đừng mơ anh dẫn đi dạo phố nữa. Soja hỏi, tại sao? Con trai lớn nói, cô phá hỏng kính trong nhà, làm sao anh còn dẫn đi chơi được? Soja nói, cô tự bỏ tiền mua kính mới, nhưng vẫn bắt con trai lớn mai dẫn đi dạo phố. Nashima không cho con trai lớn dẫn cô ta đi, nói trừ khi Soja giặt sạch cái thảm dưới đất, thì mới tính tiếp chuyện đi chơi. Soja vẫn nhất quyết không giặt thảm, cô ta quay lưng bỏ đi luôn, nói là phải đi trông cặp song sinh. Soja đi rồi, ông bố chồng cũng vào phòng khách nghỉ, chỉ còn con trai lớn và Nashima tiếp tục giặt thảm ở sân. Nashima hỏi con trai lớn, anh cứ banh Soja như vậy, việc nhà để một mình tôi làm hết, anh thấy vậy ổn sao? Con trai lớn nói, giờ anh cũng không biết làm sao, anh cũng không hiểu sao Soja lại lười vậy, nếu biết cô ta như thế từ đâu, anh đã không cưới Soja. Nashima nói vợ Abu không cần thì anh lại lấy. Con trai lớn nói, giờ có hối hận cũng muộn rồi, nhưng anh sẽ cố để Soja chịu làm việc, ví dụ hôm nay cô ta có phụ khiêng thảm. Nashima nói, vì anh hứa mai dẫn đi dạo phố, nên cô ta mới chịu khiêng thảm, giờ anh lại không dẫn đi nữa, thì cô ta sẽ không giúp đâu. Con trai lớn nói cứ từ từ rồi sẽ ổn, anh tin anh có thể thay đổi Soja. Nashima nói, tôi không chờ được lâu vậy, nếu thêm một thời gian nữa, Soja vẫn không chịu làm việc nhà, tôi sẽ bế con rời khỏi đây. Xem ra Nashima cũng bắt đầu lên tiếng rồi. Soja ở phòng khách chơi với song sinh, ba mẹ chồng cũng ở đó, bà bảo Soja ra ngoài phụ, nói bà trông song sinh được, nhưng Soja không đi. Lúc này con trai lớn lại gọi cô ta, bảo ra ngoài làm việc. Soja giả vờ đồng ý, cô ta đi ra cửa, rồi khóa cửa lại, nhất quyết không ra làm. Con trai lớn và Nashima tiếp tục giặt thảm, vì con trai lớn không kéo được Soja ra phụ. Nashima lại lên tiếng, cô nói với con trai lớn, nếu Soja không ra làm, tôi cũng không giặt nữa. Ông bố chồng từ nhà vệ sinh bước ra, ông cũng nghe thấy hai người nói chuyện, nhưng ông không nói gì. Ông vào phòng tìm Soja, định bắt cô ta đi phụ, thấy Soja nằm dưới đất ngủ luôn. Ông dùng gậy chống gõ cho cô ta tỉnh, bảo ra sân phụ giặt thảm. Soja vẫn không muốn đi, ông kéo cô ta dậy, đuổi ra ngoài. Soja nói hai người giặt là đủ rồi, cô ta còn phải trông song sinh. Ông bố chồng bảo đừng kiếm cớ nữa, song sinh để ba mẹ chồng trông, bảo cô ta mau ra phụ việc. Soja ra đến sân, Nashima đưa đồ cho cô ta, bảo cô ta trả thảm, nhưng vừa làm Soja vừa cà khịa Nashima, nói vì Nashima than phiền nên cô ta mới phải ra giặt thảm. Con trai lớn bảo mau giặt đi, đừng gây chuyện nữa. Ông bố chồng sợ Soja lại kiếm chuyện nên cũng ra đứng canh. Ông đứng sát bên Soja, có ông canh chừng. Soja cũng yên được một lúc, nhưng chẳng được lâu. Soja làm được một lúc thì nói mệt, muốn nghỉ. Con trai lớn nghe vậy tức lắm. Anh nói, bọn tôi làm cả nửa ngày rồi, cũng chưa ai kêu mệt, cô mới làm chút xíu đã đòi nghỉ. Soja nói, ai cũng bắt nạt cô mệt lắm rồi, mà mọi người còn không cho nghỉ. Ông bố chồng lại gõ gậy nhắc nhở, nói không làm thì sẽ xử lý nghiêm. Soja lúc này mới chịu yên. Giặt xong tấm thảm rồi, ba người cùng cuộn lại để vắt bớt nước. Ông bố chồng vẫn không rời đi, ông cứ đứng đó canh Soja. Vắt nước xong, ông lại chỉ đạo mọi người đặt thảm cho gọn, chuẩn bị mang lên mái phơi. Có ông đứng ngay cạnh, lần này Soja không dám lười, giặt xong một tấm, dưới đất còn một tấm nữa. Con trai lớn gọi mọi người giặt tiếp, Soja chịu không nổi, cô ta đứng bật dậy rồi bỏ đi, nói song sinh đói rồi, cô phải đi làm đồ ăn cho chúng. Soja đi mất, tấm thảm còn lại, chỉ còn con trai lớn với Nashima giặt. Hai người giặt được một lúc, Soja bế song sinh quay lại, cô ta đứng nhìn họ giặt thảm, còn buông lời khó nghe bên cạnh, nói Nashima lười biếng không chịu làm. Nashima chỉ liếc cô ta một cái, rồi cũng không thèm đáp, tiếp tục giặt thảm cùng con trai lớn. Vợ cả mất tích đã nửa tháng rồi. Từ ngày vợ cả mất tích, mấy đứa trẻ luôn sống cùng Abu. Ở chung lâu như vậy, giữa họ cũng có tình cảm hơn. Về chuyện chăm con, Abu không chu đáo bằng vợ cả, nhưng dù sao Abu cũng là bố của tụi nhỏ. Trong nửa tháng này, dù anh ấy không giỏi nấu nướng, nhưng cũng không để tụi nhỏ khổ quá. Abu cũng nhờ ở bên tụi nhỏ mà dần quay về với gia đình. Lúc người quay phim tới, Abu vừa ăn sáng xong với các con, anh bế cô con út
vào nhà vệ sinh rửa mặt. Xong xuôi hết, Abu lại cầm lược chải tóc cho con bé. Vừa chải tóc, Abu vừa nói với người quay phim. Hôm nay họ định đưa tụi nhỏ đến nhà cậu của bọn trẻ, tiện báo cho anh trai của vợ cả về chuyện vợ cả mất tích, nhờ anh ấy cùng tìm giúp. Nghe Abu nói vậy, cũng khiến người ta nghĩ nhiều. Nếu Abu không liên quan chuyện vợ cả mất tích, thì rất có thể là do Soja hoặc chị dâu làm, vì cả hai đều từng mâu thuẫn với vợ cả. Họ đều không muốn vợ cả sống tốt, nên cũng có khả năng thuê người đưa vợ cả đi. Từ khi vợ cả mất tích, Abu trưởng thành hơn trước nhiều. Chải tóc cho con xong, anh dẫn các con đi luôn. Lần này Abu vẫn lái xe của người quay phim. Xe băng qua 2 dãy núi, cuối cùng tới nơi anh trai ở. Abu đỗ xe dưới chân núi, rồi dẫn các con đi bộ lên nhà. Ở đây, chị dâu đang dọn dẹp nhà cửa, thấy Abu dẫn tụi nhỏ tới, cô ta liền dừng tay. Abu nhìn thấy chị dâu thì chào hỏi. Chị dâu hỏi, sao anh lại tới đây, còn dẫn theo con nữa? Abu nói vợ cả đã mất tích, anh tới để báo cho anh trai biết. Chị dâu nói với Abu, anh trai vợ cả không có ở nhà, giờ anh có thể dẫn con về luôn. Abu nói, cô là chị dâu của vợ cả mà, nghe vợ cả mất tích, không hỏi han lấy một câu sao còn đuổi bọn tôi đi. Chị dâu nói, vợ cả mất tích thì mất tích, liên quan gì đến tôi, hơn nữa mất tích cũng tốt, đỡ phải để anh trai nó cứ đưa tiền thuê nhà mãi. Chị dâu của vợ cả cũng giống Soja. Abu tới nhà anh trai của vợ cả để báo chuyện vợ cả mất tích, nhưng anh ấy lại không có ở nhà, nên anh đành nói với chị dâu. Nhưng chị dâu chẳng hề quan tâm đến an toàn của vợ cả, còn giục Abu đi nhanh, bảo sau này đừng tới tìm anh trai nữa. Abu nói, nếu anh trai không có ở nhà thì anh sẽ đợi ở đây, đợi anh trai về, rồi kể rõ chuyện vợ cả mất tích. Chị dâu nói, anh trai đi làm bên ngoài, tối một khuya mới về, Abu muốn đợi thì cứ đứng ngoài sân mà đợi. Nói xong chị dâu đi vào phòng khách. Abu không tin lời chị dâu, anh đi quanh phòng khách với phòng ngủ, xem anh trai có ở nhà không. Đi một vòng vẫn không thấy, xem ra anh trai thật sự không có ở nhà. Abu vào bếp, thấy chị dâu đang dọn dẹp, anh nói bọn trẻ khát nước rồi, nhờ chị dâu đun nước pha trà cho tụi nhỏ. Chị dâu nói, trẻ con còn nhỏ không uống trà đỏ, rồi xách lấy một ấm nước mát đưa cho Abu, bảo anh tự chia cho bọn trẻ uống. Abu đi đường xa cũng khát lắm, anh rót nước ra, uống 1 ly trước, rồi mới đưa cho bọn trẻ. Một đứa uống xong, Abu lại rót thêm uống tiếp, anh còn chưa uống đã. Chị dâu lại bắt anh đi, cô ta nói, vợ cả đã mất tích rồi, thì anh đừng ở đây nữa, mau đi tìm cô ấy đi. Abu nói, anh đã tìm hết mấy làng quanh đây, thậm chí cả khu chăn thả cũng đi rồi, vẫn không có tin tức gì của vợ cả. Chị dâu nói vợ cả là vợ anh, mất tích thì liên quan gì tới nhà cô ta, bảo Abu đừng tới làm phiền nữa, anh trai còn phải kiếm tiền nuôi nhà. Abu nói với chị dâu, dù gì cô cũng là cậu mợ của bọn trẻ, nói trước mặt tụi nhỏ, như vậy có hợp không? Với lại tôi đâu có tới tìm cô, tôi tới tìm anh trai mà. Chị dâu nói, nếu anh trai biết vợ cả mất tích, chắc chắn sẽ chạy khắp nơi tìm, lúc đó chẳng còn tâm trí đi làm nữa. Gia đình cô ta cũng mất thu nhập, nên cô ta không cho Abu đợi anh trai về, bảo anh đi ngay, đừng ép cô ta phải đuổi ra. Chị dâu nói, vậy nghe khó chịu thật, cái gì cô ta cũng nói ra được. Abu muốn đợi ở nhà anh trai, nhưng chị dâu cứ giục anh đi. Abu hết cách, đành đề nghị, xin chị dâu cho số điện thoại của anh trai, chỉ cần có số là anh sẽ đi. Nhưng chị dâu nhất quyết không đưa. Cô ta nói với Abu, anh mà gọi điện cho anh trai, anh ấy sẽ chẳng tập trung làm việc được. Abu nói, vợ cả đang mất tích, tôi phải báo cho anh trai biết, để anh ấy nắm chuyện, nếu không thì, lỡ sau này có chuyện gì, tôi biết nói sao với anh trai. Chị dâu nói, anh báo với tôi là đủ rồi, tôi biết là được, không cần nói với anh trai, cũng đừng đứng đợi nữa, hôm nay anh ấy không về đâu, anh dẫn tụi nhỏ về đi. Vừa nói, chị dâu vừa đẩy Abu ra ngoài. Abu bị đẩy ra tới cửa, anh lại xin số điện thoại của anh trai, nhưng chị dâu vẫn không cho. Abu nói, nếu không cho số, thì anh không đi, anh sẽ ngồi đợi trong nhà. Rồi Abu gọi các con vào phòng khách, nói sẽ ngồi đây đợi anh trai về. Chị dâu thấy Abu không chịu đi, liền bước tới đẩy Abu, xô anh xuống mấy bậc thềm. Abu suýt nữa thì ngã. Abu phản ứng lại, nhưng chị dâu cao to hơn, nên Abu không chiếm ưu thế. Giằng co một lúc, Abu đành dừng lại. Con gái chị dâu còn đẩy con gái cả, cũng cố đuổi đi. Đúng là con nít hay học theo người lớn, không biết là do bắt chước, nhưng trẻ con sẽ nhìn người lớn mà làm theo. Người lớn cư xử thế nào thì con cái bị ảnh hưởng vậy. Chỉ mong chị dâu sau này
biết thay đổi tính cách của mình. Nếu không con gái cô ấy cũng sẽ giống y vậy. Lần này Abu tới tìm anh trai mà chẳng được gì, còn bị chị dâu đuổi ra ngoài. Cuối cùng anh đành dẫn các con rời đi. Khi người quay phim tới, thấy ông bố chồng đang hái ớt trong vườn, trên tay còn cầm đĩa, hái được một ít rồi. Lee Min Ho lại chạy tới tìm ông. Cậu nói Soja đã nấu xong bữa trưa rồi. Bà mẹ chồng bảo cậu ra gọi ông vào ăn. Ông bố chồng nói, ớt hái đủ ăn rồi, giờ về ăn cơm thôi. Ông còn đưa chỗ ớt vừa hái cho Lee Min Ho, bảo cậu đưa cho La Sima. Vào tới phòng khách, ông bố chồng nói với La Sima, ông vừa hái ớt ngoài vườn, bảo La Sima rửa sạch, ông muốn ăn sống. La Sima nói, lúc nào ông cũng để một mình cô nấu cơm, mà không cho Soja phụ giúp. Ông bố chồng nói, ông không dám để Soja nấu, sợ Soja làm gì đó linh tinh. Mọi người cũng không yên tâm ăn, để La Sima nấu vẫn an tâm hơn. La Sima múc mì ý đã nấu xong ra đĩa, con trai lớn mang ra cho ông bố chồng, kèm theo ớt đã rửa sạch. Ông bố chồng cầm ớt ăn luôn, ông khen ớt ngon lắm, nhưng trong vườn cũng sắp hết rồi, mai mốt chắc không còn ăn nữa. Con trai lớn vào phòng gọi Soja ra ăn cơm, rồi đi luôn. Người quay phim cũng vào theo, thấy Soja vẫn đang ngủ. Đúng là cô ấy lười thật, giữa trưa rồi vẫn chưa tỉnh. Một lúc sau mọi người ăn ở phòng khách, mà Soja vẫn chưa ra. Con trai lớn lại vào gọi, bảo không dậy thì khỏi ăn luôn. Lúc này Soja mới chịu dậy. Dậy rồi Soja hỏi con trai lớn, trưa nay ăn gì? Con trai lớn nói là mì ý. Soja cười, nói không muốn ăn mì ý, bắt con trai lớn dẫn ra ngoài ăn. Con trai lớn nói, cơm đã nấu xong rồi, hẹn lần sau sẽ đưa ra ngoài ăn. Soja nói với con trai lớn, nếu anh không dẫn tôi ra ngoài, thì tôi nhịn luôn. Con trai lớn nói, tùy cô thôi, dù sao tôi cũng gọi rồi. Nói xong con trai lớn ý ra ngoài. Soja ra phòng khách, than ngày nào cũng mì ý. Nhìn mì ý là cô chóng mặt. Cô nói, mình đang cho con bú, phải ăn đồ ngon, không ăn ngon thì song sinh cũng không có sữa. Rồi cô đi rửa mặt. Lúc rửa mặt, cô lại lời qua tiếng lại với La Sima. Mọi người chẳng ai để ý, cứ ngồi ăn chung. Soja ngâm miếng bánh nang với nước, rồi ngồi dưới đất đút cho song sinh. Cô nói, không cho tôi ăn ngon, thì song sinh chỉ ăn bánh mì ngâm nước. Ông bố chồng nói, Soja muốn ăn thì ăn, không ăn thì tự chịu đói, ăn xong ai làm việc nấy. Con trai lớn cũng không có ý định dẫn cô ra ngoài ăn. Soja đói quá, cuối cùng cô lấy đĩa múc mì ý. Cô ngồi bệt dưới đất, bốc mì ý ăn luôn. Ông bố chồng hỏi, không phải cô chê đồ ăn nhà à? Giờ sao lại ăn rồi? Soja không đáp, cứ ăn tiếp. Con trai lớn nhắc cô ăn chậm thôi, không ai rảnh với cô đâu. Ăn hết đĩa rồi trong nồi vẫn còn. Soja nói, nếu không quá đói, thì cô chẳng bao giờ ăn mì ý. Đến mức này rồi, mà cô vẫn còn cố cứng miệng. Ăn cũng không dùng muỗng nĩa gì cả, cứ bốc tay luôn. Mà ăn nhìn cũng ngon lành lắm. Con trai lớn bế hai bé song sinh đi qua đi lại. Anh nói với Soja, đừng tự làm khó chuyện ăn uống nữa, cũng đừng để song sinh chịu thiệt. Soja hỏi, tôi làm sao cơ? Anh nói tôi kiểu đó. Con trai lớn nói, song sinh đang lớn từng ngày, cần được bú sữa mẹ. Nếu cô không ăn uống đầy đủ, thì sẽ không đủ sữa cho các bé, lâu dần sẽ ảnh hưởng sức khỏe. Cô nên nghĩ kỹ đi, đừng vì cô không thích ăn, mà để song sinh phải chịu thiệt. Ăn xong, Soja đặt mạnh cái đĩa vào bồn rửa rồi đi luôn. La Sima gọi cô lại, bảo rửa cái đĩa mình vừa dùng. Soja nói, giờ cô lười rửa, tối ăn xong rồi rửa luôn một thể. Nói xong cô đi thẳng. La Sima đứng đó tức lắm. Bà mẹ chồng đưa một cái gối nhỏ cho Soja, bảo mang vào cho song sinh dùng. Soja bảo bà mẹ chồng mang vào phòng. Trong phòng, song sinh ôm bình sữa ngủ rồi. Soja kéo tấm chăn trên người các bé ra, rồi lại gọi bà mẹ chồng đưa cái gối để kê cho song sinh. Xong xuôi cô bắt mọi người ra ngoài, nói cô muốn ngủ rồi, đừng ai làm phiền cô. Bà mẹ chồng kéo Lee Min Ho đi ra, còn nói với Soja, cô chỉ ăn rồi ngủ thôi, xem cô thảnh thơi được tới khi nào. Soja đáp, ở nhà không ngủ thì làm gì, chẳng lẽ làm người trông trẻ miễn phí cho mọi người à? Mọi người đi hết, Soja mới phát hiện thiếu một bé song sinh. Cô đứng ngoài cửa gọi con trai lớn, bảo con trai lớn bế song sinh vào cho cô. Con trai lớn không đưa. Soja bước tới định bế, con trai lớn vẫn không cho bế. Anh nói La Sima đang dọn dẹp trong bếp, cô qua phụ một tay đi, anh sẽ trông song sinh giúp. Soja vẫn bế lấy song sinh về. Cô nói, cơm có phải cô nấu đâu, tại sao cô phải dọn dẹp? Giờ cô buồn ngủ rồi, cô ôm song sinh đi ngủ đây. Con trai lớn hỏi Soja, cô không thể góp chút gì cho gia đình sao? Ông bố chồng cũng tới khuyên cô phụ giúp, nhưng Soja vẫn từ chối.
rồi bế song sinh vào phòng ngủ. Hôm nay, ông bố chồng sắp xếp khá hợp lý. Ông giao Soja nhiệm vụ phơi thảm, còn Lashima vào bếp dọn dẹp. Soja nghe vậy thấy không công bằng. Cô bảo ông bố chồng thiên vị Lashima, giao việc nhẹ cho Lashima, còn việc nặng như phơi thảm lại đưa cho cô. Lashima tới nói với Soja, ai bảo cô ngày thường hay trốn việc, bắt phơi thảm coi như để cô rèn nề nếp. Ông bố chồng bảo Lashima đi trước, rồi nói với Soja, hôm nay cô không làm xong thì đừng nghĩ tới chuyện về phòng nghỉ. Nói xong ông thúc cô đi làm nhanh lên, bảo cô đi lấy dây buộc thảm. Soja đi lấy dây, Lashima còn đưa gậy cho ông bố chồng, nói nếu Soja không chịu làm thì nhắc nhở nghiêm chút. Soja mang dây quay lại, bảo ông bố chồng buộc thảm giúp cô. Ông nói, hôm nay không ai phụ cô, tự cô phải làm hết. Soja lại bắt đầu than phiền, cô gọi to Lashima ra giúp. Lashima đi ra, nhưng không phải để giúp, mà để nhắc cô làm cho xong. Soja còn định giành cái chậu trên tay cô, nói mình sẽ dọn bếp, còn bảo Lashima đi buộc thảm. Hai người lại giằng co với nhau. Ông bố chồng bảo Lashima đừng để ý Soja, cứ làm việc của mình đi. Lashima bỏ đi, còn lại thì Soja phải tự làm hết. Soja cầm dây leo lên mái nhà, rồi kéo thảm lên bằng dây. Một tấm thảm nhỏ được kéo lên trước, Soja tháo dây ra, rồi trải thảm lên mái. Sau đó thả dây xuống kéo tấm lớn. Soja than thảm lớn nặng quá, cô kéo không nổi, phải có người giúp. Ông bố chồng nói với Soja, bình thường cô cũng khỏe mà, sao giờ lại cần người giúp. Soja bảo lần này bắt buộc phải có người hỗ trợ, không giúp thì cô không làm nữa. Soja gọi đích danh Lashima lên giúp. Ông bố chồng sợ hai người lên mái lại cãi nhau, nên bảo Lashima đi gọi con trai lớn, để con trai lớn giúp Soja. Lashima vào phòng khách gọi con trai lớn ra ngay. Theo sắp xếp của ông bố chồng, anh leo lên mái, ông bố chồng ở dưới buộc thảm vào dây, rồi bảo hai người kéo lên. Tấm thảm này đúng là khá nặng, con trai lớn và Soja phải cùng kéo mới lên được. Ông bố chồng đứng dưới chỉ đạo con trai lớn, bảo anh trải thảm ra. Lúc con trai lớn đang trải thảm, Soja chẳng phụ giúp gì. Đến khi con trai lớn trải xong, anh lại quay sang làm quá với Soja, thì ông bố chồng nhìn thấy. Ông bảo con trai lớn dừng lại, đừng làm bậy trên mái, lỡ trượt ngã thì phiền lắm. Thảm phơi khô rồi, con trai lớn và Lashima cùng kéo thảm từ mái nhà xuống, suýt nữa rơi trúng Soja. Soja hất tay con trai lớn một cái. Cô nói, con trai lớn cố ý làm vậy, muốn cô bị thương. Con trai lớn bảo anh không cố ý, lần sau anh sẽ cẩn thận hơn. Nói xong anh bảo Soja ra tay chỉnh lại thảm, rồi mang vào bếp trải cho ngay ngắn. Soja nói, cô vừa bị giật mình, cần nghỉ chút mới làm được. Mọi người giục Soja làm nhanh lên, muộn rồi. Trải thảm xong, Lashima còn phải nấu ăn trong bếp nữa. Soja để ý Lashima đang mặc đồ mới, bộ đó là con trai lớn mua cho cô ấy mấy hôm trước. Soja cũng muốn có. Cô đẩy Lashima ngã xuống, cô bắt Lashima cởi đồ đưa cho mình, có đồ mới thì cô mới chịu làm. Con trai lớn nói với Soja, cô lại định gây chuyện à? Đồ của Lashima mua theo size của cô ấy, có đưa cô thì cô cũng không mặc vừa. Lashima nói với cô, bộ đồ này là cô ấy tự làm việc mà có, nên không đưa cho ai hết. Soja lại bắt đầu càm ràm, cô nói thảm là do cô kéo lên mái phơi, cô cũng góp sức cho nhà rồi, nên con trai lớn cũng phải mua đồ mới cho cô. Soja vừa nhắc chuyện quần áo, mọi người đã bỏ đi hết, vì chẳng ai muốn mua cho cô, muốn có đồ mới. Soja lại bắt đầu vạch kế hoạch. Cô nói với con trai lớn, từ nay ngày nào cô cũng sẽ làm việc nhà, đổi lại con trai lớn phải mua đồ cho cô. Con trai lớn nói, muốn đồ mới cũng đơn giản thôi, sau này ngoài chuyện nấu ăn, việc nhà cô lo hết, thì anh sẽ mua. Soja đồng ý. Lashima đưa chổi qua. Vì muốn có đồ mới làm động lực, Soja cũng bắt đầu làm việc thật, miệng vẫn lẩm bẩm, hôm nay dọn hết việc nhà, thì mai con trai lớn phải dẫn cô đi mua. Đúng lúc Soja đang làm, Lashima tới kiểm tra. Cô ấy bảo Soja quét chưa sạch, sàn còn đầy đất cát. Soja nói, có gì mà soi kỹ thế, trong bếp có đất là chuyện bình thường. Cô bảo Lashima đừng đứng đây nữa, đi cho nhanh, đừng làm cô mất thời gian. Rồi cô dùng tay vẩy nước xuống sàn. Lashima không đi, cô ấy vẫn đứng nhìn Soja, nhắc cô làm cho nghiêm túc, để được mặc đồ mới. Hôm nay Soja bỗng dưng khác hẳn mọi khi, vì muốn con trai lớn mua đồ mới cho mình. Cô chủ động bắt tay vào làm việc nhà. Cô cầm cây lau dọn bếp, Lashima đứng bên cạnh giám sát, còn nhắc Soja, lau xong sàn rồi, tờ hờ nhớ trả luôn cả bếp nấu cho sạch. Còn vợ cả thì ở phòng chăm mấy đứa nhỏ, hôm nay cô ấy cũng vất vả lắm.
một bé thì điệu trên người, dưới đất còn 2 bé nữa. Cô ấy than mình lớn tuổi rồi, mà vẫn phải trông tới 3 đứa, cũng chẳng ai qua phụ giúp. Xô ra dọn bếp xong xuôi, rồi ra sân giặt cây lau. Con trai lớn đứng đó giục làm nhanh lên, còn nói cô làm chưa nghiêm túc. Xô ra nói, mình đã cố hết sức rồi, bảo con trai lớn đừng nói nữa. Giặt xong cây lau, ông bố chồng lại chỉ mọi người trải thảm, vì muốn có đồ mới. Xô ra cố nhịn, chỉ cúi đầu làm việc, không nói nhiều nữa. Thảm tuy đã khô, nhưng vẫn nặng lắm. Con trai lớn lại gọi Lasima đến, bảo cùng khiêng thảm vào bếp. Vào đến bếp, Xô ra mệt rã rời. Cô nói, mình đã lau sàn sạch rồi, còn trải thảm thì cô không tham gia nữa. Cô muốn đi xem cặp song sinh. Nói xong Xô ra đi luôn, chỉ còn con trai lớn với Lasima trải thảm. Một lúc sau là trải xong, ông bố chồng lại gọi họ ra sân, đổi vị trí cái máy làm mát. Lúc khiêng máy, Xô ra cũng không ra phụ, đến khi xong việc cô mới quay lại, rồi hỏi ông bố chồng với con trai lớn về đồ mới. Cô nói mình làm xong rồi, giờ phải đưa cô đi mua đồ mới thôi. Con trai lớn nói, việc của cô vẫn chưa xong hết rồi tính tiếp. Xô ra bảo ông bố chồng làm chứng, đợi cô làm xong thì ông phải giám sát con trai lớn mua đồ cho cô. Ông bố chồng nói nếu Xô ra làm tốt thì con trai lớn chắc chắn sẽ mua. Xô ra hỏi còn việc gì nữa, ông bảo ngoài sân còn đầy nước, kêu Xô ra dọn cho khô ráo. Xô ra quay đi tìm chổi, mang chổi ra, rồi bắt đầu quét dọn ngoài sân rất nghiêm túc, để được đồ mới. Cô còn gom rác lại một chỗ. Hôm nay Xô ra đúng là có làm thật. Không biết dọn xong rồi, con trai lớn có mua đồ cho cô không? Nếu con trai lớn không mua, thì chắc lại ồn ào tiếp. Xô ra một mình dọn sân, mà xung quanh ai cũng đứng nhìn, bảo cô dọn cho sạch sẽ. Xô ra nói, cô có tiêu chuẩn của mình, cô chắc chắn sẽ dọn sạch, đồng thời nhắc con trai lớn chuẩn bị sẵn, để đưa cô đi mua đồ mới. Con trai lớn nói, chỉ cần Xô ra dọn đúng theo tiêu chuẩn của anh chắc chắn sẽ mua đồ mới. Hai bên coi như thống nhất xong, mọi người chờ xem kết quả thôi. Xô ra quét sạch nước trên nền sân rồi, ông bố chồng bước tới kiểm tra. Ông nói Xô ra dọn chưa sạch, trên nền vẫn còn nước. Xô ra tiện tay lấy tấm chăn của cặp song sinh, ném xuống đất, rồi dẫm lên để thấm nước. Con trai lớn thấy vậy liền ngăn lại, không được lấy chăn của bé để lau nước. Xô ra nói, cô đâu có dám, nhưng miễn lau sạch nước đã rồi tính. Câu đó làm con trai lớn bực lên, anh bước tới chặn Xô ra, không cho dùng chăn của bé để lau nước, bắt cô tiếp tục dùng chổi quét nước đi. Lasima cũng nói, chăn đang sạch mà Xô ra là bẩn mất rồi. Xô ra nói chăn đã bẩn rồi, cô cứ muốn dùng chăn để thấm nước cho nhanh, làm vậy dọn sân sẽ sạch hơn. Mọi người nói thế nào? Xô ra vẫn tiếp tục dẫm chăn để lau nước. Mục đích của cô là dọn cho xong thật nhanh, để con trai lớn mua đồ mới cho cô. Xô ra cầm chổi tiếp tục quét dọn ngoài sân. Mọi người vẫn không ai đi nghỉ, cứ đứng ngoài sân trông chừng cô. Ông bố chồng lại tới soi thêm. Ông chỉ xuống nền bảo chỗ này còn bẩn, kêu Xô ra dọn khu đó trước. Xô ra cầm chổi qua quét dọn. Lasima nói, cách Xô ra dọn sân vẫn chưa đạt yêu cầu của mọi người. Xô ra bực lên, cô đẩy Lasima ra, rồi nói mọi người cố tình làm khó cô. Cô đã dọn sân sạch lắm rồi mà, đó là tiêu chuẩn của cô, nên con trai lớn phải mua đồ mới cho cô. Hai người lại cãi qua cãi lại. Ông bố chồng cầm chổi xua Xô ra đi. Ông nói, đầu óc cô chỉ nghĩ đến đồ mới, mà sân vẫn chưa đạt yêu cầu, nên không mua đồ mới cho Xô ra. Xô ra nói, mọi người hợp lại bắt nạt cô, không mua đồ mới cho cô, thì sau này đừng mong cô làm việc nhà nữa. Hôm nay Xô ra đúng là hụt hẫng thật, tưởng đâu sẽ có đồ mới, ai ngờ làm nửa ngày, cuối cùng chẳng được gì. Lasima đang nhào bột làm bánh ở kho, xong rồi vào phòng khách tìm người phụ, vì làm bánh kiểu này cần 2 người. Cô nhờ Xô ra giúp. Xô ra nói thà ngủ còn hơn giúp Lasima. Cô nhất quyết không giúp. Xô ra nói, nếu không phải Lasima lên tiếng góp ý, thì con trai lớn đã mua đồ mới cho cô rồi. Lasima đáp, là do cô làm việc mà không tập trung, sao lại đổ lỗi cho tôi? Con trai lớn không mua đồ cho cô là đúng thôi. Nói xong Lasima bỏ đi. Ông bố chồng khuyên Xô ra, bảo cô nên qua phụ Lasima một chút, dù gì làm bánh cũng là để cả nhà cùng ăn. Nhưng Xô ra vẫn không chịu. Cô nói, chỉ giúp nếu con trai lớn đi mua đồ ngay bây giờ. Ông bố chồng nói, nếu không giúp thì Xô ra khỏi ăn bánh. Xô ra nói, không ăn thì thôi, cô ăn không đủ thì sẽ mệt. Năm ấy cặp song sinh cũng thiệt thòi, rồi bảo ông tự quyết đi. Ông bố chồng cũng im luôn, không ai phụ giúp. Lasima đành tự làm bánh tiếp trong kho.
Nhìn động tác của Lasima, cũng biết, bình thường cô ấy làm việc này quen tay rồi. Một lúc sau, ông bố chồng vào kho xem Lasima. Ông hỏi cô có mệt không? Mệt thì nghỉ một chút cũng được. Lasima nói, làm bánh vốn là việc của hai người. Một mình làm thì đương nhiên mệt, nhưng cô không thể nghỉ, vì làm xong bánh còn phải lo bữa trưa nữa. Nghe vậy ông bố chồng cũng mềm lòng. Ông quyết định đi tìm người tới phụ cô ấy. Ông bố chồng quay lại phòng khách tìm Soja, tiếp tục bảo Soja qua phụ Lasima làm bánh. Soja nói với ông, cô thà làm việc nhà còn hơn phụ Lasima. Xem ra chuyện giữa Soja và Lasima khó mà hòa giải nổi. Soja không chịu giúp, ông bố chồng lại nghĩ tới con trai lớn. Ông hỏi Soja. Soja nói con trai lớn đang ngủ. Ông bố chồng bắt đầu gọi con trai lớn. Con trai lớn tỉnh dậy. Anh hỏi ông gọi có việc gì? Vì anh đang buồn ngủ, anh muốn nghỉ thêm chút nữa. Soja giục con trai lớn dậy rồi nói luôn. Ông bố chồng gọi anh qua phụ Lasima làm bánh. Con trai lớn nói, anh cũng không muốn qua phụ đâu. Muốn đi thì để Soja đi, còn anh thì ngủ tiếp. Đúng là cả nhà chẳng ai chịu siêng năng.